Anh trai yêu quý của tôi. Muốn đi đâu thế? Cậu định làm gì? Tôi đã nói từ lâu rồi. Quyền thừa kế chỉ có thể là của tôi. Quyền thừa kế đã là của cậu rồi. Lục Thanh Vân, anh từng tuổi này sống phí hoài rồi. Lẽ nào anh chưa nghe đến một câu nói sao? Diệt cỏ thì phải diệt tận gốc. Lương Ma, Lương Ma. Năm 97. Không phải mình bị Lục Hồng Vận đánh bỏ mạng sao? Được, được. Nếu ông trời đã cho mình thêm một cơ hội làm lại, Lục Hồng Vận, cậu đợi đấy cho tôi. Bạn già, lần này hãy cùng tôi tung hoành thiên hạ nhé. Cửa hàng chuyên bán điện thoại Tiểu Linh Thông. Kiếp trước, việc làm ăn của Lục gia đều thất bại. Tất cả đều là do Lục Hồng Vận gây ra. Bây giờ, những cơ hội này đều là của tôi. Cổ phiếu, internet, bất động sản, video ngắn, tôi sẽ không bỏ sót một thứ nào. Ở vùng ven biển, nhập cái thứ này về, kết quả ở cái huyện nhỏ này, đến cả tín hiệu cũng không có. Cái gì vậy trời? Làm sao mới bán được đây? Bà chủ, nhìn gì vậy? Chàng trai trẻ, mua gì không? Xem cái này đi, đại ca, hoàn toàn mới đấy. 1 vạn một cái. Cái này, còn có cái này nữa. Máy nhắn tin BB. Nếu cậu thật lòng muốn mua, chị giảm giá cho cậu 10%. Bà chủ, cái điện thoại Tiểu Linh Thông này bao nhiêu tiền vậy? Chị thấy em là học sinh, chị không thách giá em. Giá vốn 300. Nhưng nói trước nhé, một khi đã bán ra sẽ không hoàn tiền. Được, tất cả đồ trong cửa hàng của chị tôi bao hết. Tất cả sao? Cậu sẽ không còn muốn lợi dụng gì khác nữa chứ? Chị có bán không? Nhưng mà tôi muốn giảm giá 50%. 50% sao? Không được. Được, cái món hời này cho cậu đấy nhé. Nhưng mà chúng ta phải ký hợp đồng trước đã. Một khi đã bán ra sẽ không hoàn tiền. Được, không vấn đề gì. Lại đây. Thằng nhóc thối tha, dám lợi dụng của bà đây. Bà cho cậu đền bỏ mạng luôn. Đợi tin tức về việc xây dựng mạng lưới được truyền ra, điện thoại Tiểu Linh Thông ít nhất sẽ tăng giá lên 600. Kiến Cường Tâm Từ, anh Vân, mau lại đây. Số tiền bảo hai đứa chuẩn bị đã mang đến chưa? Trương Tâm Từ, bạn của Lục Thanh Vân. Đây là tất cả tiền tiết kiệm của em và anh trai. Trương Kiến Cương, anh Vân, anh cần nhiều tiền như vậy làm gì? Đừng hỏi gì cả, tin anh đi. Anh sẽ đưa hai đứa làm giàu. Được. Hai đứa ngốc này chẳng biết gì cả mà đã móc tiền ra. Mơ mộng làm giàu sao? Liên quan gì đến ông? Nếu không phải nhờ anh Vân, từ nhỏ đã chăm sóc hai anh em chúng tôi, hai đứa trẻ mồ côi chúng tôi đã sớm bỏ mạng vì đói rồi. Số tiền này tính là gì? Đừng để ý đến ông ta. Nhớ khẩu hiệu của chúng ta không? Người, một nét phải một nét mát. Khi đứng vững trời đất,
Nếu không ai nâng đỡ Lục Thanh Vân tôi tự mình đạp tuyết lên đỉnh núi. Tiên nóng hổi để học hỏi kinh nghiệm vùng ven biển. Tỉnh ta ngày hôm qua đã hoàn thành xây dựng toàn bộ trạm phát tín hiệu. Hiện tại điện thoại tiểu linh thông đã không đủ cung cấp. Anh Vân, làm tôi giật mình đấy. Anh đúng là quá thần kỳ. Chúng ta sắp giàu to rồi. Anh Vân, lẽ nào anh thật sự biết trước tương lai? Đây mới chỉ là thùng vàng đầu tiên chúng ta kiếm được. Ngày tốt đẹp vẫn còn ở phía trước cơ. Người anh em, cuối cùng cậu cũng đến rồi. Bà chủ, tôi đến lấy hàng đây. Đây là hợp đồng, bà ký đi. Không vội, tôi đang muốn thương lượng với cậu đây. Tôi định mua lại số điện thoại tiểu linh thông đã bán cho cậu, cứ theo giá gốc 300, không giảm giá. Bà chủ, bà đang bắt nạt tôi, không hiểu thị trường sao? Theo giá gốc không thấp đâu. Cậu coi như không bỏ ra một xu nào, mà chuyển tay đã kiếm được 10 mấy vạn rồi. Không phải, bà lừa ai đấy? Bây giờ tín hiệu thông suốt rồi, một cái ít nhất bán được 600. Chốt. Không phải, kết bạn đi. Được. Người anh em, cậu giỏi quá. Chị đây sắp yêu cậu rồi đấy. Này, cầm lấy. Đi thôi. Chậm thôi. Anh Vân, không phải anh nhìn chúng cô ta rồi đấy chứ? Thấy xác quên nghĩa. Chúng ta như vậy sẽ kiếm ít tiền đi nhiều đấy. Nói linh tinh gì đấy? Hai người nhớ nhé, làm ăn phải học cách đôi bên cùng có lợi. Nếu không, dồn người ta vào đường cùng, không chừng chúng ta ngay cả cửa cũng không ra được. Hơn nữa, cho dù chúng ta có thể lấy được toàn bộ lô hàng này, nhưng bán lô điện thoại tiểu linh thông này cần có thời gian và canh phân phối. Những thứ này chúng ta đều không có. Anh Vân, đầu óc anh mọc kiểu gì vậy? Anh Vân, từ nhỏ đã đứng nhất khối, vậy thì thi đỗ Thanh Bắc là điều chắc chắn. Tiền cất hết chưa? Sắp giàu rồi. Đi ăn mừng thôi. Đi. Chị cả, chị đưa em đến đây làm gì? Chị cả, em đã nói rồi mà. Cái sao chổi này đang ở ngoài sung sướng đấy. Cút ra chỗ khác, đừng cản đường. Thanh Vân, mấy ngày nay em đi đâu vậy? Không liên quan đến chị. Thanh Vân, mấy ngày nay đừng đi đâu cả, về nhà với chị. Xin lỗi mẹ đi. Ba mẹ? Tôi có ba mẹ sao? Lục Thanh Vân, cậu đừng có được voi đòi tiên. Chị cả có lòng tốt đến đón cậu về nhà. Cậu đừng có không biết điều. Lục Thanh Thanh, anh, sao anh lại có thể nói chuyện với chị cả như vậy chứ? Tôi nói chuyện thế nào đến lượt cậu quản sao? Nhớ kỹ đây, trước mặt tôi, cậu mãi mãi chỉ là một đứa em. Lục Thanh Vân khốn kiếp, sao lại biến thành người khác rồi? Lại còn dám đánh mình. Anh cứ ngoan ngoãn nghe lời chị cả đi. Ngoan ngoãn về nhà đi. Anh đánh em đi. Yêu cầu vô lý như vậy, đây là lần đầu tiên tôi nghe thấy. Diễn tốt lắm. Đáng tiếc, tôi không phải đáng ngu ngốc Lục gia. Nhưng cậu yên tâm, cái nơi quỷ quái như Lục gia, cho dù họ có quỷ xuống cầu xin tôi cũng sẽ không quay về. Thanh Vân, em đừng nói lời giận dỗi nữa. Chị biết, mấy ngày nay trong túi em cũng không có tiền, chắc chắn sống rất khổ sở. Về nhà với chị. Các người bớt giả tạo ở đây đi. Những năm qua, anh Vân đã sống những ngày tháng như thế nào? Những tổn thương anh ấy phải chịu toàn bộ là do Lục gia các người mang lại cho anh ấy. Hơn nữa, ai nói anh Vân không có tiền? Số tiền này còn có số tiền kia, toàn bộ là tiền anh Vân kiếm được. Chỉ trong vỏn vẹn 2 ngày, Lục Thanh Vân sao lại kiếm được nhiều như vậy? Anh, chuyện anh lén bán tài liệu nhà máy, chị cả đã tha thứ cho anh rồi.
Anh ngoan ngoãn về nhà đi nhé. Hóa ra là tiền kiếm được từ việc bán tài liệu. Tiểu Thanh, nói ít thôi. Chị biết, em chắc chắn là vì chuyện tài liệu. Nhưng em yên tâm, chị nhất định sẽ xin ba mẹ tha cho em, để họ xử lý em nhẹ nhàng. Xử lý? Lục Thái Vân, chị không có não sao? Tất cả sản nghiệp của Lục gia, từ khi nào lại cho phép tên sao chổi như tôi được vào? Tấm biển treo ở cổng nhà máy: Lục Thanh Vân và chó cấm vào. Chị quên hết rồi sao? Ai cho cậu vào văn phòng của chị? Chị cả. Ba mẹ nói chị chưa ăn sáng. Em mang bữa sáng cho chị. Lục Thanh Vân, cậu đúng là sao chổi, chỉ biết gây họa cho chị. Cút ra ngoài. Người đâu? Chị cả, em. Cậu không hiểu lời chị nói sao? Người đâu? Dựng cho tôi một tấm biển ở cổng: Lục Thanh Vân và chó cấm vào. Còn nữa, sau này khi ở trong nhà máy gọi chị là giám đốc. Vâng, chị cả. Không, giám đốc. Thanh Vân, chị. Anh đừng trách chị cả. Chị cả làm vậy cũng là vì sự an toàn của nhà máy mà. Tôi cho cậu nói sao? Lục Thanh Vân, cậu không chỉ ăn cắp bán tài liệu, cậu còn dám động tay đánh người. Cậu có tin tôi tống cậu vào ăn cơm tù không? Được, chị đi. Tiện thể động cái não heo của chị mà nghĩ xem, tối hôm đó rốt cuộc có ai vào nhà máy. Tôi chống mắt lên xem ai mới là người phải ngồi tù. Thanh Vân, em đừng cãi nữa. Hôm đó ở nhà máy chỉ có em và Hồng Vận vào. Không phải em chẳng lẽ là Hồng Vận? Thanh Vân bị cấm vào. Kẻ trộm tài liệu là em. Chị cả, em. Tại sao em vu oan cho Thanh Vân? Tại sao em lại lừa dối gia đình chúng ta? Cái này, chị cả, chị làm Hồng Vận sợ rồi. Hồng Vận chắc chắn là có nỗi khổ tâm khó nói. Có lẽ chỉ là cầm nhầm thôi. Đúng, chị cả. Em không cố ý. Em xin lỗi, anh. Em đã trách nhầm anh rồi. Em xin nhận phạt. Thanh Vân, Hồng Vận đã xin lỗi em rồi. Chị cũng xin lỗi em. Chúng ta hiểu lầm em rồi. Thế này nhé, em về nhà với chị đi, giải thích rõ ràng với ba mẹ. Không cần giải thích, đó căn bản không phải nhà của tôi. Bây giờ chị, còn có các người nữa, đừng đến làm phiền tôi nữa. Lục Thanh Vân, cậu rốt cuộc có thôi đi không? Chẳng phải chỉ là một hiểu lầm thôi sao? Chẳng lẽ còn muốn chúng tôi quỳ xuống xin lỗi cậu sao? Được, nói hay lắm. Tôi ăn cắp đồ, các người liền muốn bắt tôi đi ngồi tù. Cái thằng con nuôi này ăn cắp đồ, các người lại nói là hiểu lầm. Được, các người cứ tiếp tục đi, sau này không hẹn gặp lại. Thanh Vân, không phải như vậy đâu. Chị cả, chị đừng khuyên cậu ấy nữa. Em xem thử, không có sự giúp đỡ của Lục gia, cậu ấy làm nên trò trống gì? Những năm này, Lục gia ngày nào cũng cho tôi ăn 2 bữa cơm thừa. Mỗi bữa cơm tôi tính các người 5 tệ. 18 năm là 3 vạn 2. Tôi có 7 vạn ở đây. Tôi trả lại các người gấp đôi. Từ nay về sau, tôi và Lục gia xong nợ. Thanh Vân, đừng đùa kiểu đó với chị cả. Ba mẹ, các con đã đưa cái sao chổi đó về rồi. Con bảo nó quỳ ở từ đường cho tốt. Hôm nay không được ăn cơm nhé. Thanh Vân chưa về, là chúng ta trách nhầm nó rồi. Con nói gì?
Tài liệu của nhà máy không phải Thanh Vân lấy trộm, là Hồng Vận. Cậu ấy không cẩn thận cầm nhầm rồi. Thật sao? Hiểu lầm nó thì sao? Nhà nuôi nó bao nhiêu năm rồi? Nó có tư cách gì mà nổi nóng? Số tiền này là Thanh Vân nói trả lại tiền ăn của chúng ta 7 vạn, còn nói không lấy tiền của nhà. 7 vạn, đúng là trộm không ít. Lấy tiền của chúng ta trả lại cho chúng ta. Nó có chí lớn thật đấy. Đây không phải là tiền cậu ấy lấy ở nhà, là tiền cậu ấy kiếm được từ việc bán điện thoại Tiểu Linh Thông mấy ngày nay đấy. Nó còn có cả tài này nữa sao? Vậy thì cứ coi như là nó tự kiếm đi. Vậy thì tiền vốn cũng là lấy từ nhà ra. Nó không biết ơn, còn mặt mũi mà nói. Thanh Vân chưa bao giờ dùng tiền ở nhà. Cuốn sổ tiết kiệm này luôn ở chỗ Tiểu Thanh. Chị con nói đều là thật sao? Con, ông giận cái gì chứ? Chẳng phải nó vẫn sống tốt sao? Ở nhà đồ ăn thức uống ngon lành thế này, chúng ta cũng đâu có bạc đãi nó đâu. Nói cũng phải. Các người đã vào phòng Thanh Vân chưa? Ở trong đó, ngoài mấy thứ trừ tà ra thì chẳng có gì cả. Bên trong nồng nặc mùi tỏi, không thể ở lại dù chỉ một giây. Phòng của Thanh Vân, gần đây bà có vào không? Tôi vào phòng nó làm gì chứ? Phòng của Hồng Vận tôi còn dọn dẹp không xuể đây này. Dì Vương, vậy gần đây phòng của Thanh Vân bà có dọn dẹp không? Không. Bà đã đích thân dặn dò chúng tôi tất cả việc nhà trong phòng Thanh Vân không cho phép bất cứ ai phụ trách. Ngay cả cái bộ quần áo rách của cậu ấy cũng là do cậu ấy tự tay vá lấy. Chuyện từ khi nào vậy? Sao tôi lại không nhớ nhỉ? Triệu Thúy Phương, bà làm mẹ kiểu gì vậy? Nhà chúng ta ngay cả một bộ quần áo cũng không mua nổi sao? Ông gào cái gì vậy? Chẳng phải ông cũng là ba sao? Vậy ông đã vào phòng nó chưa? Ông có mua cho nó bộ quần áo nào không? Ông lấy tư cách gì mà nói tôi? Bà đấy. Tiểu Thanh, em đã lấy tiền sinh hoạt của Thanh Vân. Em có mua cho cậu ấy bộ quần áo nào chưa? Tại sao em phải mua cho nó chứ? Tại sao nó không mua cho em? Các người có ý gì vậy? Lẽ nào đều là lỗi của con sao? Làm như thế các người vô tội lắm vậy. Em nói đúng. Giọt nước làm tràn ly không phải là vì cọng rơm cuối cùng, mà là vì mỗi cọng góp lại. Con nói lời này có ý gì vậy? Ngay cả đại sư người ta cũng nói rồi, nó là thiên sát cô tinh, nhất định phải thả cho nó tự sinh tự diệt. Lời tên lừa đảo giang hồ đó có tin được không con? Thôi đừng nói nữa. Con trai bất hiếu, bỏ nhà đi. Người trong thôn đều nói tôi làm ba bất tài. Cái mặt già này của tôi bị nó làm mất hết thể diện rồi. Nghĩ cách tìm nó về cho tôi đi. Cứ thế này đi. Ông không ăn cơm sao? Còn ăn cơm gì nữa? Tức đến no rồi. Chỉ vì thể diện thôi sao? Xem ra Thanh Vân nói đúng rồi. Là cái Lục gia này có lỗi với cậu ấy. Thằng nhóc, cậu ăn cắp điện thoại của tôi. Ai ăn cắp điện thoại của anh? Có phải ăn cắp không? Cái này lấy ra từ túi của cậu, còn nói không phải cậu ăn cắp. Cố ý gây sự phải không? Sao? Không phục sao? Cái gì trong tay cô gái này vậy? Cho tôi xem. Cho anh 1 phút. Cút nhanh, thằng danh con. Cậu không biết tôi sao? Ở đường phố Vân Thành Giang Bắc. Cậu hỏi thử xem ai là ba. Khôn hồn thì mau để đồ lại cho tôi. Nếu không tôi bắt cậu quỳ xuống hát chinh phục. Kiếm cương. Anh Vân, lên cho tôi. Anh vừa nói anh là ba của ai?
Cậu là ba tôi. Anh Vân, việc chính quan trọng hơn. Kệ hắn đi. Cút đi. Anh Vân, không hỏi xem ai chỉ đạo sao? Tôi muốn cho người đó nhìn thấy tôi làm thế nào từng bước một đẩy hắn xuống vực sâu. Khốn kiếp. Ba, đây đều là bạn của con. Chào các cháu. Chú đang bận, các cháu tự đi chơi đi nhé. Chú đừng hiểu lầm. Hôm nay cháu đến đây là muốn nói chuyện làm ăn với chú. Nói chuyện làm ăn? Vâng. Sắp thi đại học rồi, cần bồi bổ dinh dưỡng đúng không? Tiểu Du, lấy một thùng mang tặng bạn con. Chú đây thật sự có việc bận. Các cháu tự ra ngoài chơi đi nhé. Chú xin phép. Chú Đường, cái cháu muốn không phải là thùng này, mà là cả nhà máy của chú. Tôi nói này, cháu học sinh, xin hãy cất cái sự hài hước của cháu đi. Chú thật sự không có tâm trạng đùa với cháu. Chú đừng vội, xem qua bản kế hoạch này đã. Cháu còn viết cả kế hoạch sao? Một nét bút thần sâu. Đúng là một nét bút thần sâu. Tuy nhiên, chiến lược tiếp thị toàn diện này của cháu có phải là quá cấp tiến không? Chú Đường, người đánh cá có câu nói cũ: gió càng to, sóng càng lớn, cá càng đắt. Cháu đối với sản phẩm của chú rất có lòng tin. Chỉ là không biết chú Đường còn có cái khí phách năm xưa dám cùng chúng cháu liều một phen không? Chỉ cần có thể vực dậy công ty, chú sẽ không ngại gian nan bất cứ điều gì. Hợp tác vui vẻ. Anh em, sắn tay áo lên làm hết sức nào. Tất cả các siêu thị, quầy báo, cửa hàng tạp hóa phải phủ sóng toàn diện. Vâng. Anh Vân, còn gì cần bổ sung không? Thời buổi này, ai dùng não nhiều nhất, ai cần dinh dưỡng nhất? Cái này cho chừa cái tội không chịu học. Cả cổng trường, rồi cả chợ, không được bỏ sót một chỗ nào. Trận chiến khó khăn này, chúng ta nhất định phải thắng. Xuất phát. Vâng. Anh Vân, đã có hơn 30 nhà phân phối chuẩn bị gia nhập chúng ta rồi. Hơn nữa, số lượng đặt hàng là 6.000 thùng. Thật sao? Đừng kích động. Sản phẩm tốt cộng với quảng cáo tốt, thành công chỉ là chuyện sớm muộn. Thông báo cho chú Đường, bảo nhà máy tăng công suất. Vâng, em đi ngay đây. 6.000 thùng. Một thùng lãi 25, hai thùng lãi 50. Thế thì lẩm bẩm gì đấy? Anh Vân, em tính không xuể rồi. Thế này đã tính không xuể rồi sao? Thế thì tương lai sẽ là thế giới của Internet, chip, video ngắn. Đó là sự nghiệp hàng trăm triệu vạn. Hàng trăm triệu vạn sao? Ngành công nghệ, ngưỡng cửa rất cao. Cậu phải có bằng cấp. Anh Vân, anh đi đâu đấy? Đi lấy giấy báo trúng tuyển của tôi. Anh Vân, theo yêu cầu của anh, đây là bao bì mới do chúng tôi thiết kế. Tốt lắm. Sản phẩm này chúng ta cần nhấn mạnh lòng hiếu thảo. Anh Vân, tính đến hiện tại đã có 103 nhà phân phối ký hợp đồng dài hạn với chúng ta. Hơn nữa chỉ là số lượng đặt trước, mỗi tháng đã vượt quá 5 vạn thùng. 5 vạn thùng. Anh Vân, chúng ta sắp tạo nên lịch sử rồi.
Vân Tổng, bên ngoài có hai người tên là Lục Thái Vân và Lục Thanh Thanh, nói là chị gái của anh, nhất quyết đòi gặp anh, đuổi thế nào cũng không đi. Tôi biết rồi, tôi sẽ xử lý. Thanh Vân, cuối cùng em cũng chịu gặp bọn chị rồi. Đừng hiểu lầm, hôm nay tôi đến là muốn nói với các người, sau này đừng đến làm phiền tôi nữa, càng đừng đến làm phiền công việc của tôi. Hiểu chưa? Thanh Vân, chị biết hết sự thật rồi. Em xem này, đây là quà sinh nhật em tặng chị, em còn nhớ không? Là chị cả đã hiểu lầm em. Em cứ để chị cả đền bù cho em. Các người có biết sự thật hay không? Thì liên quan gì đến tôi nữa? Một con búp bê vải từng bị xé nát, bây giờ có sửa lại rồi, cũng sẽ không có ai thích nữa. Các người hiểu không? Không. Chị thích. Chị thích. Em cứ cho chị cả thêm một cơ hội đi được không? Chị nhất định sẽ trân trọng nó thật tốt. Trân trọng thật tốt tình chị em giữa chúng ta. Lục Thái Vân, lời chị nói, chị tự nghe xem, không thấy buồn cười sao? Năm đó tôi đã bao lần khổ sở cầu xin chị. Chị đã cho tôi cơ hội nào chưa? Bây giờ chị còn mặt mũi nào cầu xin tôi cho chị cơ hội? Chị nghĩ rằng lời cầu xin của chị đáng giá hơn của tôi, phải không? Lục Thanh Vân, cậu có biết không? Chị cả vì muốn gặp cậu một lần, mỗi ngày đều đến cái nơi tồi tàn này, đã chịu bao nhiêu khổ sở, vậy sao? Vậy có phải tôi nên vừa mừng vừa ngạc nhiên, rồi sau đó quỳ xuống ôm đầu khóc lóc không? Năm đó tôi mỗi ngày đến nhà máy đưa cơm cho chị, không quản ngày đêm, không quản mưa gió. Tôi đã bị phế cả chân. Chị có thể nhớ được bao nhiêu? Giám đốc Lục, Lục Thanh Vân, cậu nói đủ chưa? Lục Thanh Thanh, chị bớt ở đây mà lớn tiếng với tôi đi. Ngay cả người phụ nữ giả tạo này chị cũng không bằng. Chị càng không có tư cách. Cút ngay. Cậu phản rồi sao? Chị cả, chị yên tâm, em có đủ cách để dạy dỗ tên khốn này. Lẽ nào em vẫn nghĩ Thanh Vân là sao chổi sao? Chứ còn gì nữa. Từ nhỏ đến lớn, cậu ta không biết đã hại em bao nhiêu lần, em đã mất mặt bao nhiêu lần. Nếu cậu ta không phải là sao chổi, em sẽ quỳ xuống xin lỗi cậu ta. Em vẫn nên xem trước cái quyển nhật ký này rồi nói tiếp. Cái gì thế? Xin cậu ta vài câu, lại diễn trò gì với tôi đây? Tôi xem thử cậu viết được cái gì. Ngày 15 tháng 8, trời nắng. Hôm nay là Tết Trung Thu, là ngày cả nhà đoàn viên. Trong thành phố mới mở một hiệu ảnh. Ba mẹ quyết định chụp một tấm ảnh gia đình. Thật đáng mong đợi quá. Chị hai hiểu lầm tôi rồi, nhưng tôi không trách chị ấy. May mà tôi vẫn kịp thời tặng chị hai một bộ quần áo mới. Tôi thề, chị hai thật sự là người xinh đẹp và ăn ảnh nhất tôi từng gặp. Chỉ tiếc là tấm ảnh gia đình đó cuối cùng vẫn không có tôi. Không sao, chị hai hình như rất thích. Thật mừng cho chị hai. Tôi hy vọng sau này tôi cũng có thể cùng chị hai xinh đẹp nhất chụp chung một tấm ảnh. Chị hai, có được không? Thanh Vân. Tiểu Thanh, em sao vậy? Em không sao. Bây giờ chị mới phát hiện ra, chúng ta căn bản không hiểu gì về Thanh Vân. Căn bản đều không biết cậu ấy rốt cuộc xuất sắc đến mức nào. Rốt cuộc sao vậy?
Em biết não bạch kim không? Biết chứ. Bây giờ đầy dãy quảng cáo ngoài đường. Nghe nói còn được giải thưởng nữa, đang chuẩn bị quảng bá toàn quốc đấy. Không phải chị muốn nói là... Đúng vậy. Người đứng sau thúc đẩy chính là Thanh Vân. Không chỉ vậy, cậu ấy còn quyên góp được tại bữa tiệc Long Minh 1.000 vạn tiền vốn. 1.000 vạn. Bây giờ em biết cậu ấy xuất sắc đến mức nào rồi chứ. Huống hồ, cậu ấy bây giờ vẫn chỉ là một học sinh. Thành tựu tương lai e rằng sẽ còn kinh người hơn nữa. Một người xuất sắc như vậy lại bị chúng ta ghét bỏ đủ điều, thậm chí còn đuổi ra khỏi nhà. Em thật sự có lỗi với cậu ấy. Có lỗi với cậu ấy. Đâu chỉ có mình em. Cả nhà chúng ta đều không thoát khỏi liên quan. Không được. Em phải đi tìm Thanh Vân về. Xin lỗi cậu ấy thật tử tế, mời cậu ấy về nhà. Tiểu Thanh, những thứ trong quyển nhật ký đó em đều đã thấy rồi. Băng đóng 3 thước, không phải lạnh một ngày. Muốn nhận được sự tha thứ của Thanh Vân e rằng không dễ dàng như vậy đâu. Quyển nhật ký đó em thậm chí còn không có dũng khí đọc hết. Những năm qua Thanh Vân chịu nhiều uất ức như vậy, thật không biết cậu ấy đã vượt qua như thế nào. Đúng rồi, năm ngoái chuyện cả nhà chúng ta ngộ độc thực phẩm, thật sự là Thanh Vân làm sao. Xin lỗi chị. Chuyện lần đó thật ra là Hồng Vận. Hồng Vận không cẩn thận làm. Em sợ cậu ấy bị trách phạt nên mới đổ lên đầu Thanh Vân. Em... Thôi đi. Nhưng mà em có phát hiện ra những chuyện này đều liên quan đến Hồng Vận không? Hồng Vận hình như không đúng lắm. Anh Vân, anh thì tốt rồi, không làm ông chủ lớn lại đi bán táo thối. La hét gì đấy? Cái tôi muốn mua là công ty Apple làm máy tính. Tương lai họ còn làm cả điện thoại thông minh nữa. Điện thoại thông minh là gì nữa vậy? Đừng bận tâm. Tương lai họ là công ty công nghệ đỉnh nhất. Bây giờ chúng ta mua cổ phiếu của họ với giá thấp. Đến lúc đó có thể tăng gấp mấy vạn lần. Mấy vạn lần? Nói nhỏ thôi. Đại ca, lần trước chính là thằng nhóc đó đánh chúng ta. Cậu bị ngốc sao? Đại ca, hình như em nghe họ nói táo có thể phát tài lớn. Táo? Anh Vân, anh giỏi quá. Anh Vân, tránh xa tôi ra. Anh Vân, chúng ta bán tiểu linh thông kiếm được mấy chục vạn, làm não bạch kim lại kiếm được mấy trăm vạn. Nhưng còn cổ phiếu Apple này thì sao? Sao vậy, không tin vào mắt nhìn của tôi? Lại đây. Nếu tôi nói với các cậu tôi là người trùng sinh trở về, hai người có tin không? Tin. Đi. Đồ ngốc, không biết vách có tai sao? Ý cậu là cái thằng anh trai rẻ tiền bị đuổi ra khỏi nhà đó, muốn đi lỗ thượng mua táo, lại còn lợi nhuận gấp mấy chục lần. Thật 100% đó nhị thiếu gia. Họ nói rất to, rất phấn khích. Tôi thấy anh ta muốn kiếm tiền đến phát điên rồi. Muốn mua táo, huyện lý bên cạnh có bao nhiêu cây táo chứ? Anh ta lại đi lỗ thượng mua. Nhị thiếu gia thông minh thật. Cái thằng đại ngốc đó, cậu ta biết gì chứ? Tên đó lắm mưu mẹo. Cậu quên rồi sao chuyện tiểu linh thông trước đây? Ai cũng cười nhạo anh ta. Kết quả thì sao? Mạng lưới thông suốt. Tiểu linh thông bán chạy.
khiến tôi trước mặt người nhà mất hết mặt mũi. Không phải cậu ta chó ngáp phải rồi sao? Tôi nói này, không, cậu nghe tôi nói. Cậu lập tức đến huyện Lý bên cạnh mua táo. Nhất định phải nhanh hơn Lục Thanh Vân. Hãy thu hồi hết số táo đó lại cho tôi. Sau đó, tôi sẽ lợi dụng các mối quan hệ của Lục gia chiếm lĩnh thị trường. Tôi muốn anh ta trắng tay. Tôi muốn anh ta hoàn toàn cút khỏi Lục gia. Ba mẹ, không hay rồi. Chị cả và chị hai nói muốn giao nhà máy cho anh cả quản lý. Cái gì? Chị cả con dám tự ý quyết định giao sản nghiệp Lục gia cho cái thằng vô ơn đó sao? Đúng vậy mẹ. Chị cả còn nói anh cả bây giờ làm dự án tốt như vậy, nếu giao nhà máy cho anh cả quản lý nhất định sẽ làm tốt hơn cả ba. Toàn nói bậy, hai đứa nó biết cái quái gì chứ? Lục Thanh Vân, một thằng nghịch tử bỏ nhà đi, dựa vào danh tiếng của Lục gia chúng ta mới làm nên chút thành tựu nhỏ bên ngoài. Nó còn tưởng cánh mình cứng cáp rồi sao? Ba đừng giận. Con nghe nói anh cả bây giờ đang làm một vụ kinh doanh táo, lợi nhuận gấp mấy chục lần, sẽ đi lỗ thượng để nhập hàng đấy. Có lợi nhuận cao như vậy sao? Ba, con cũng định thu mua một ít táo, nhưng là ở huyện Lý bên cạnh mình, khoảng cách gần, ít nhất là rẻ hơn lỗ thượng một nửa. Đến lúc đó kiếm được tiền rồi, con định hỗ trợ cho nhà máy của gia đình mình một chút, coi như là vì hai người thể hiện lòng hiếu thảo. Tôi đã bảo mà, vẫn là Hồng Vận nhà mình hiếu thảo nhất, hơn cái thằng nghịch tử kia không biết bao nhiêu lần. Đúng là Kỳ Lân Nhi của nhà mình. Con yên tâm, chuyện này ba mẹ hoàn toàn ủng hộ con. Cũng đến lúc cho cái thằng nghịch tử kia một bài học rồi. Cảm ơn ba. Lục Thanh Vân, có sự ủng hộ của ba mẹ, tôi xem mấy quả táo của anh bán ra ngoài kiểu gì đây. Chị cả, chị hai chị xem anh ấy sao lại ôm một cái thùng đi ra thế kia. Anh ấy có phải bị nhà máy sa thải rồi không? Thanh Vân, chị cả cuối cùng cũng tìm thấy em rồi. Chị cả biết mình sai rồi, về nhà với chị cả đi. Thanh Vân, chị hai cũng biết mình sai rồi. Chị đã đọc nhật ký của em mới biết là chị đã hiểu lầm em. Hiểu lầm hay không hiểu lầm thì có liên quan gì đến tôi đâu. Cút đi. Thanh Vân, lần này mọi người đến là có một chuyện quan trọng muốn nói với em. Thanh Vân, chuyện em mở công ty, chị và chị cả đã biết rồi. Các người rốt cuộc muốn nói gì? Thanh Vân, chị và chị cả thấy rằng em chắc chắn rất thích kinh doanh, thích cái cảm giác được người khác tôn trọng. Em về nhà với mọi người đi, tụi chị sẽ bảo ba mẹ đem nhà máy của gia đình giao cho em quản lý được không? Các người ai cũng nghĩ rằng tôi giống như đứa con nuôi sau lưng các người, thèm mấy cái nhà máy nát của Lục gia sao? Thanh Vân, em đừng có mạnh miệng nữa. Em đã bị công ty sa thải rồi, vẫn nên về nhà với tụi chị đi. Chẳng lẽ lại bỏ mạng vì đói ở bên ngoài sao? Sa thải? Bây giờ cả nhà máy là của tôi, ai có thể sa thải tôi? Thanh Vân, đến lúc này rồi, em đừng có cứng miệng nữa được không? Thôi bỏ đi, lười nói nhảm với các người. Anh, em trai xin anh đấy, anh mau về nhà với mọi người đi. Quên chưa nói với anh, tôi cũng làm cái dự án táo của anh rồi. Thế nào? Bị cái dự án do chính anh nghĩ ra đánh bại, mùi vị không dễ chịu nhỉ? Anh, cậu tưởng dựa vào cái thằng ngu như cậu cũng có thể đánh bại tôi sao? Lục Thanh Vân, tôi quá hiểu anh rồi. Anh càng như thế này thì chứng tỏ anh càng sợ hãi. Cậu đấy, đúng là ngu ngốc đến đáng thương. Anh cứ tiếp tục cứng miệng đi. Táo tôi mua vừa rẻ vừa tươi, hơn nữa tôi đã tiêu hết tất cả tiền tiết kiệm rồi. Anh cứ chờ bỏ mạng đi. Hai đứa đừng cãi nhau, nói chuyện tử tế đi. Anh, em biết anh giận em,
Nhưng mà em làm vậy cũng là để chia sẻ gánh nặng với gia đình mà. Nghịch tử, con lại ghen tị với Hồng Vận phải không? Thanh Vân, bà biết con không phục, nhưng lần này con phải thừa nhận, Hồng Vận đúng là giỏi hơn con, có đầu óc kinh doanh hơn con. Còn con chỉ là may mắn mà thôi. Giỏi hơn tôi. Các người đúng là một gia đình vô liêm sỉ đến cùng cực. Chưa nói đến việc đánh cắp bí mật kinh doanh của tôi, còn lấy cái đó một cách ngang nhiên để tấn công tôi. 4 chữ không biết xấu hổ, đúng là đã được các người phát huy đến mức tối đa. Nghịch tử thì sao chứ? Cùng là táo, vậy thì Hồng Vận biết cách tiết kiệm chi phí. Con xem con đi lỗ thượng mua táo, đơn giản là còn ngu hơn lợn. Đúng là còn ngu hơn lợn. Nhưng người ngu ngốc chính là các người. Anh, em biết lần này anh chắc chắn đã mất trắng rồi, nhưng không sao cả, chúng ta là người một nhà mà. Chỉ cần anh cần tiền, nhất định phải nói cho em biết nhé. Anh Vân, mua được rồi. Anh Vân, tụi em đã mua được cổ phiếu Apple rồi. 3 ngày chúng ta đã tăng 15 lần. Cổ phiếu Apple. Không thể nào. Anh đang lừa tôi. Thứ anh mua là táo phải không? Em trai ngốc của tôi biết cậu đang rất vội, nhưng cậu đừng vội. Trước tiên cậu nghĩ xem làm sao để bán hết xe táo này của cậu đi chứ. Anh Vân, cái đầu ngu này chắc không phải muốn học chúng ta mua cổ phiếu Apple, cuối cùng lại mua một xe táo chứ. Lục Thanh Vân, anh dám lừa tôi. Tôi đã bảo cậu ngu mà. Không, theo lời của mẹ cậu nói, cậu đơn giản là còn ngu hơn lợn. Anh. Alo. Gì cơ? Hoa quả năm nay được mùa lớn, giá thị trường của táo đã giảm 90%. Trương Đại Nhĩ, tôi sẽ lấy mạng cậu. Hồng Vận, con đừng dọa mẹ. Hồng Vận, đi thôi, đi ăn mừng. Đứng lại, con hại Hồng Vận ra nông nỗi này, con còn muốn đi. Suýt nữa quên mất. Cậu đấy, sau này không có tiền ăn thì cứ nói với tôi, để cậu bỏ mạng vì đói, thì tôi mất đi bao nhiêu niềm vui chứ. Mẹ, con đang nghĩ tại sao anh ấy vừa rời khỏi nhà lại trở nên lợi hại như vậy. Tại sao vậy? Con nghĩ anh ấy muốn trả thù chúng ta. Anh ấy nhất định muốn chứng minh cho cả thế giới thấy Lục gia chúng ta có mắt không tròng. Nó dám sao? Chỉ là một cái xưởng rách nát, có gì đáng nói chứ. Triệu gia chúng ta ở cái đất này đã cắm rễ bao nhiêu năm nay, mẹ muốn làm cho nó bỏ mạng chỉ là chuyện trong tích tắc. Mẹ muốn làm gì vậy? Chúng ta vốn dĩ đã có khoảng cách với Thanh Vân rồi, không thể sai lầm thêm nữa. Đúng vậy, bình tĩnh đi mẹ. Hồng Vận, lời này em nói e rằng hơi giật gân quá rồi đấy. Chỉ là một loại thuốc bổ thôi mà. Nếu không phải nể mặt Lục gia, nó có thể kéo được đầu tư sao? Ba. Mẹ. Mẹ. Ba. Mẹ. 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 Nhanh lên, đứng ngây ra đó làm gì? Mau đưa họ đến bệnh viện đi. Gần đây dịch cúm ở tỉnh ngoài khá nghiêm trọng, các người lại để người già đến đó làm gì cho thêm chuyện. Đúng, do dạo này tâm trạng tôi không tốt, ba mẹ tôi mới đưa tôi ra ngoài giải khuây. Không có gì đáng ngại lắm, chỉ cần ở bên họ nhiều hơn là được. Chị cả, tất cả là lỗi của em. Em đã không chăm sóc tốt cho ba mẹ. Em đáng bỏ mạng. Em đang làm gì vậy?
Ba mẹ bị bệnh cũng không liên quan gì đến em cả. Mau đứng dậy đi. Chị, ba mẹ bây giờ bệnh nặng, có phải nên thông báo cho Thanh Vân đến không? Đúng vậy. Đây là một cơ hội tốt. Bây giờ chị đi gọi điện ngay đây. Ai vậy? Không muốn sống nữa sao? Anh Vân. Lại là Lục Thái Vân bọn họ. Kệ họ, lái xe đi. Chờ đã, Thanh Vân. Thanh Vân, em xuống đây. Chị có chuyện quan trọng muốn nói với em. Lục Thái Vân. Chị có thôi đi không? Thanh Vân, lần này chị đại diện cho ba mẹ đến. Họ không trách em đã không đến thăm họ. Họ đã quyết định để em đại diện cho hai nhà Lục Triệu phụ trách dự án máy nghe nhạc cầm tay. Thứ đồ chắc chắn sẽ bị đào thải. Tôi không có hứng thú, Lục gia. Càng khiến tôi thấy ghê tởm hơn. Nhưng ba mẹ đã biết sai rồi. Đúng vậy Thanh Vân. Thật ra ba mẹ vẫn rất quan tâm đến em, rất yêu em. Đây là chuyện hài hước nhất tôi nghe thấy. Từ trước đến nay, các người có mặt mũi mà nói, tôi không có mặt mũi mà nghe đâu. Thanh Vân, chị biết em vẫn luôn làm dự án máy nghe nhạc cầm tay. Chỉ cần em lợi dụng mối quan hệ của Lục gia, lần này em nhất định sẽ làm nên chuyện lớn. Đủ rồi. Chị tưởng tôi không biết Lục Cố Phong là người như thế nào sao? Thực tế và ích kỷ. Trong mắt ông ta, chỉ có lợi ích của bản thân ông ta là quan trọng nhất. Không phải vậy đâu. Đừng tự lừa dối bản thân nữa. Trong lòng tôi rất rõ. Sở dĩ Lục Cố Phong bằng lòng để tôi phụ trách dự án này là vì ông ta vẫn còn thấy tôi có giá trị. Bất kể dự án này thành công hay thất bại, ông ta đều sẽ không chút lưu tình đá tôi ra ngoài. Chị, Thanh Vân nói thật sao? Ba thật sự nghĩ như vậy sao? Chị, Thanh Vân. Lái xe đi. Anh Vân, chuyện này, lái đi. Lái đi. Vâng. Con nói gì cơ? 10 vạn cái máy nghe nhạc cầm tay đều bị cháy rụi hết rồi. Sao có thể được? Cái kho đó sao lại cháy được chứ? Ba mẹ, lúc con chạy đến đó, toàn bộ hàng tồn trong kho đều bị cháy rụi hết rồi. Tất cả là tại con đã không cứu được. Chuyện này không trách con, không trách con đâu. Mau để mẹ xem nào. Ba, Thái Vân, tình hình thế nào rồi? Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Cảnh sát nói là có người cố ý phóng hỏa, nhưng trong thời gian ngắn không tìm được nghi phạm. Rốt cuộc là ai dùng thủ đoạn hèn hạ này để đối phó với chúng ta? Tôi biết ngay là có người cố ý phóng hỏa mà. Hồng Vật, con là người đầu tiên đến hiện trường. Con có nhìn thấy ai khả nghi không? Con sợ gì chứ? Con mau nói đi, có phải con đã nhìn thấy ai đó không? Cứ yên tâm nói đi. Ba mẹ, lúc đó khi con đi ra từ đây,
Xe của anh con vừa đi ngang qua đó. Tôi đã biết ngay mà, là cái đồ sao chổi đó làm. Không thể nào. Em có nhìn nhầm không? Nhìn nhầm cái gì chứ? Hồng Vận tận mắt nhìn thấy, sao có thể nhầm được? Ngoài nó ra, còn ai có thể làm ra chuyện này nữa? Cái đồ xúc sinh này. Tôi đã bảo, sao nó không chịu nhận? Cái dự án máy nghe nhạc cầm tay này, hóa ra là đã sớm có ý định đốt hết hàng của chúng ta, một mình nuốt trọn thị trường. Không được, tôi phải đi tìm nó, bắt nó đi tù. Ba bình tĩnh. Không nhất định là Thanh Vân làm. Ba đừng nóng vội. Đúng ba, chúng ta đã hết lần này đến lần khác hiểu lầm Thanh Vân rồi. Nếu lần này lại hiểu lầm cậu ấy, chúng ta còn mặt mũi nào đối diện với cậu ấy nữa? Hiểu lầm. Không phải nó. Không phải nó, chẳng lẽ là ba, hay là mẹ con, hay là Hồng Vận? Vâng, ba. Chị ấy nói đúng đấy. Lỡ như không phải anh con làm thì sao? Hơn nữa, chúng ta không có bằng chứng. Hồng Vận, con nói đúng. Cho dù là thằng nghịch tử đó làm, chúng ta cũng không có bằng chứng. Thằng nghịch tử đại nghịch bất đạo. Nó tưởng rằng có thể dễ dàng đánh bại Lục gia chúng ta như vậy sao? Không dễ như vậy đâu. Thái Vân, lập tức đi làm cho ba. Và mẹ thủ tục xuất viện. Ba muốn nó tận mắt nhìn thấy kẻ bất hiếu sẽ có kết cục thế nào. Làm ra rồi. Làm ra rồi. Làm ra rồi. Anh Vân, theo yêu cầu của anh, đây chính là chiếc MB3 mà chúng ta đã thiết kế. Dù là chức năng, kích thước, giá cả hay ngoại hình, đều vượt xa so với thị trường. Tất cả các loại máy nghe nhạc cầm tay, một khi ra mắt, nhất định sẽ độc chiếm thị trường. Rất tốt. Lập tức bắt đầu sản xuất, đầu tư tất cả vốn vào đó, luôn sẵn sàng ra mắt. Vâng. Đúng rồi, Kiến Cương, cậu liên hệ với bộ phận pháp chế của công ty, đi cùng tôi về nhà một chuyến. Lần này, tôi muốn cùng Lục gia cắt đứt hoàn toàn quan hệ. Nhanh vậy sao, anh Vân? Chúng ta sắp đến kinh đô rồi. Bây giờ cũng là lúc cắt đứt với Lục gia rồi. Được. Ba mẹ, hai người đi chậm thôi. Chậm thôi. Chị Phương, Thanh Vân về rồi. Thật sao, dì Vương? Vâng. Thằng nghịch tử này, vậy mà còn có mặt mũi quay về. Xem mẹ có đánh phế chân nó không. Mẹ. Thằng nghịch tử to gan tày trời. Đầu tiên là bỏ nhà đi, sau đó lại đốt sản phẩm của chúng ta. Bây giờ còn dám về nhà khiêu khích. Được, để ba xem nó sẽ ngụy biện thế nào. Bảo nó cút vào đây. Đi thôi. Mày Bách, Thanh Vân thật sự có tiền đồ rồi. Đúng vậy. Chiếc này ít nhất hơn 100 vạn. Ngay cả ở cả Vân Thành cũng chẳng có mấy người lái nổi. Tiền đâu mà anh ta có nhiều thế. Thanh Vân, cuối cùng em cũng chịu về nhà rồi. Đừng hiểu lầm, tôi về đây là để cắt đứt quan hệ với Lục gia. Cắt đứt xong sẽ đi ngay. Anh, gần đây anh đi đâu vậy? Tất cả mọi người đều lo lắng cho anh bỏ mạng đi được. Lục Thanh Vân, con làm gì vậy? Tôi đã nói với cậu từ lâu rồi, đừng diễn kịch trước mặt tôi nữa. Nhìn cái bộ mặt giả tạo này của cậu, tôi chỉ muốn tát cậu thôi. Anh, em đã làm sai chỗ nào? Hay đắc tội với anh sao? Những chuyện hạ lưu cậu làm còn ít sao? Lục Thanh Vân, con bỏ Hồng Vận ra. Con đừng tưởng con thuê vài chiếc xe nát là con có thể làm càn trước mặt mẹ. Con thật sự coi mình là nhân vật lớn rồi sao? Thì ra cứu tinh lớn của cậu ở đây. Chẳng trách lại diễn trò trước mặt tôi.
Có khán giả rồi sao? Lục Thanh Vân, con càng ngày càng vô pháp vô thiên rồi đấy. Con dám ngay trước mặt mẹ bắt nạt Hồng Vận sao? Hôm nay mẹ mà không đánh phế chân con thì mẹ không phải là mẹ con. Con gì mà con? Cứ tưởng bà là mẹ tôi cơ đấy. Cút ngay. Cút. Anh Vân, ngồi đi. Cái sản phẩm đó của con quảng cáo rầm rộ như vậy, tốn không ít tiền đâu nhỉ? Quỹ công ty có chịu nổi không? Hóa ra nãy giờ con về đây là để xin tiền sao? Xin lỗi nhé. E rằng sẽ làm các người thất vọng rồi. Công ty của tôi ấy đang ăn nên làm ra lắm. Nhưng nói thật lòng, đừng nói là bây giờ, ngay cả trước đây tôi cũng chẳng thèm để mắt đến cái đồng tiền bẩn thỉu của Lục gia các người. Vậy con về đây làm gì? Muốn chứng minh mình ở ngoài đã đủ lông đủ cánh rồi sao? Về đây khoe khoang với ba sao? Đừng hiểu lầm nhé. Hôm nay tôi đến chỉ có một mục đích thôi. Đó là cùng Lục gia các người cắt đứt hoàn toàn quan hệ. Thưa ông Lục và Triệu, chỉ cần hai vị ký vào bản thỏa thuận cắt đứt quan hệ này, từ nay về sau, chủ tịch của chúng tôi sẽ không còn bất kỳ liên quan gì đến hai vị nữa. Lục Thanh Vân, con nói thế là sao? Thanh Vân, em đừng nóng vội. Chúng ta là người một nhà mà, có gì không thể nói chuyện tử tế được sao? Người một nhà. Người một nhà lại coi con ruột của mình như sao chổi sao? Đương nhiên, trong mắt cái sao chổi là tôi đây. Các người không xứng đáng làm người nhà của tôi. Được. Được lắm, cái thằng nghịch tử. Ba thật sự không ngờ đấy. Lục gia đường đường chính chính của ba lại có thể nuôi ra được cái loại vô ơn, ăn cây táo rào cây sung như con. Thưa ông Lục, xin hãy chú ý lời nói của ông. Nếu không, tôi sẽ đại diện cho chủ tịch Vân khởi kiện các người. Cậu là cái thá gì? Cút ngay cho tôi. Lục Cố Phong, ông bớt tự rát vàng lên mặt mình đi. Từ nhỏ tôi đã bị các người coi như sao chổi, ăn uống còn không bằng con chó. Các người lấy tư cách gì mà nói ra những lời này? Là con bỏ nhà đi trước, sau đó lại gây khó dễ cho sản nghiệp của gia đình. Bây giờ còn về đây khiêu khích trực tiếp, làm cái trò thỏa thuận cắt đứt quan hệ gì chứ? Có thằng con nào làm thế không hả? Đúng. Các người nói đều đúng, đều là tôi. Câu trả lời của tôi, các người hài lòng không? Mau ký tên đi. Cái nơi quỷ quái này tôi ở thêm một giây cũng thấy ghê tởm. Cuối cùng con cũng thừa nhận rồi. Cái vụ cháy kho nhà mình chính là do con đốt. Cũng chỉ có cái loại sao chổi như con mới làm ra chuyện điên rồ đó. Thanh Vân, anh, em thật sự không ngờ anh lại có thể làm ra tội ác phóng hỏa lấy mạng người như vậy. Vậy sao? Tôi cũng thật không ngờ. Dù tôi đã sớm rời khỏi Lục gia, cậu vẫn lén lút đem 10 vạn máy nghe nhạc cầm tay đó đốt đi. Chuyện này, cái tội phóng hỏa lấy mạng người này, sao anh lại có thể đổ lên đầu em chứ? Đêm hôm đó, em tận mắt nhìn thấy xe của anh đi ngang qua nhà kho. Con có nghe không hả? Hồng Vận đã tận mắt nhìn thấy rồi, còn có thể giả sao? Con nghĩ mọi người đều không có mắt sao? Nửa câu sau của bà nói quả thật đúng. Mắt các người đều mù hết rồi. Con, Lục Thanh Vân, con chính là dám làm không dám nhận. Còn đợi chúng tôi thu thập đủ chứng cứ. Đời này con cứ ăn cơm tù đi. Thanh Vân, em nói thật với chị cả đi, 10 vạn máy nghe nhạc cầm tay trong nhà kho thật sự là em đốt sao? Thật nực cười. Tôi không còn ở Lục gia, cái chậu phân này vẫn có thể đổ lên đầu tôi sao? Xem ra lúc trước tôi chọn rời khỏi Lục gia là chuyện đúng đắn nhất tôi đã làm trong đời. Con đừng tưởng mẹ không biết, công ty của con cũng đang làm máy nghe nhạc cầm tay, nhưng con chỉ có vỏn vẹn 1000 cái.
cho nên con mới đốt đồ nhà chúng ta. Hồng Vận, con. Không thể nào. Sao anh lại có tấm ảnh này? Em trai ngốc của tôi, cậu nói quả thật không sai. Hôm đó tôi quả thật đã đi ngang qua nơi đó, nhưng mà tôi không cẩn thận tiện tay chụp được cảnh cậu phóng hỏa đốt nhà kho. Thế nào, món quà này cậu hài lòng không? Tại sao cậu lại làm như vậy? Tại sao cậu lại vu khống Thanh Vân? Hồng Vận, cậu khiến chúng ta quá thất vọng rồi. Giả. Tất cả đều là giả. Lục Thanh Vân, anh dám vu oan cho tôi. Chị hai, ba mẹ, mọi người phải tin con. Thôi đủ rồi, tôi không có thời gian xem các người một nhà ở đây diễn kịch. Chuyện nhà các người cũng không liên quan gì đến tôi. Mau ký tên đi, tôi còn có việc. Lục Thanh Vân, con hại nhà chúng ta thành ra thế này, con còn muốn đi sao? Mẹ bình tĩnh một chút mẹ, bỏ mẹ ra. Các người đúng là không biết xấu hổ. Rõ ràng là các người vu khống người khác, vậy mà lại đem tội danh đổ lên đầu anh Vân. Mặt mũi người Lục gia xưa này vẫn vậy, ích kỷ và vô liêm sỉ, chính là bản tính của các người. Lục Thanh Vân, muốn ba ký tên sao? Mơ đi. Lục Cố Phong ba cho dù có bỏ mạng cũng tuyệt đối sẽ không để Lục gia của ba trở thành trò cười của Vân Thành. Ông nghĩ ông không ký tên là có thể uy hiếp được tôi sao? Tôi có thừa thủ đoạn để phủi sạch quan hệ với ông. Tạm biệt. Không, vĩnh biệt. Đứng lại. Hôm nay con mà dám nửa bước ra khỏi cửa nhà này, ba đảm bảo dự án máy nghe nhạc của con sẽ phá sản ngay lập tức. Nói thật lòng, có vài người đừng tự cho mình là quan trọng quá. Dù có gộp cả hai Lục gia và Triệu gia của các người lại, tôi cũng chẳng coi ra gì. Thanh Vân, Thanh Vân, nghịch tử, cái đồ nghịch tử nhà mày. Ba không sao chứ ba? Cái đồ nghịch tử này, nếu tôi không đích thân dạy dỗ nó thì tôi không xứng làm ba nó nữa. Hồng Vận, con liên hệ với ông ngoại con, ba muốn công ty của Lục Thanh Vân tan thành mây khói. Được rồi. Tin mới nhất, anh Vân, vừa nãy Lục gia đã giành được tổng đại lý toàn cầu của máy nghe nhạc và đặt mua 100 vạn chiếc. Đây là muốn đối đầu với chúng ta rồi. 100 vạn chiếc. Thế thì tốn bao nhiêu tiền chứ? Tiền của tất cả ngân hàng trong thành phố này chẳng phải bị họ vay sạch rồi sao? Đúng vậy đó. Thật đúng là không tự tìm đường bỏ mạng thì sẽ không bỏ mạng. Đúng vậy, MP3 của chúng ta so với máy nghe nhạc của họ chính là đòn tấn công áp đảo. Họ có càng nhiều thì bỏ mạng càng nhanh hơn thôi. Anh Lục, gần đây Lục Hồng vẫn có không ít động thái. Chúng ta có cần chuẩn bị một chút không? Không cần để ý đến hắn. Hàng hóa chuẩn bị thế nào rồi? Đã sản xuất được 10 vạn rồi, bất cứ lúc nào cũng có thể bán ra ngoài. Không vội, ít quá. Bây giờ ở Kinh Đô không phải có nhiều các công ty muốn đầu tư vào chúng ta sao? Em đi liên hệ với họ đi. Cứ nói tôi đồng ý rồi. Vậy chúng ta huy động vốn bao nhiêu? Lục gia lần này lấy 10.000 vạn. Số tiền chúng ta huy động vốn lần này cứ định là 100.000 vạn. Được. Cho tôi vào. Cho tôi gặp Thanh Vân. Thanh Vân, các người cho tôi vào. Anh Vân, cái này. Thanh Vân, chị đúng là âm hồn bất tán mà. Thanh Vân, chị lần này đến là muốn nói cho em biết ba mẹ đã quyết định ra tay rồi. Nếu em không muốn công ty mà bản thân em khổ tâm kinh doanh bị phá sản thì mau về nhà nhận lỗi đi. Đi. Thứ nhất, họ không phải ba mẹ tôi. Tiếp theo là muốn đối phó với tôi.
Lục gia còn chưa có tư cách này. Thanh Vân, lần này ba mẹ thật sự tức giận rồi. Triệu Lục hai nhà kinh doanh nhiều năm, mối quan hệ và tài lực không phải em có thể tưởng tượng được đâu. Em nghe chị khuyên một lời. Nghe chị khuyên một lời đi mà. Lục Thái Vân, chị vội vàng muốn tôi về như vậy. Chị tưởng tôi không biết trong lòng chị nghĩ gì sao? Lời này của em là có ý gì? Chị là đang vì tốt cho em. Đôi khi nói dối nhiều quá, đến cả bản thân cũng tin rồi. Được, vậy tôi đoán thử xem. Là Lục Cố Phong đã bãi bỏ chức vụ của chị, đúng không? Quả nhiên tôi đoán trúng rồi. Lục Thái Vân, trời sinh chị tính cách mạnh mẽ, từ nhỏ đã lập chí, muốn làm nên sự nghiệp lớn. Thậm chí sớm đã xem bản thân mình là người thừa kế của Lục gia. Nhưng cho đến bây giờ chị mới biết, chị chẳng qua chỉ là một quân cờ trong tay Lục Cố Phong. Ông ta căn bản không thể nào để chị, một người phụ nữ, trở thành người thừa kế của Lục gia. Cho nên chị sợ rồi. Chị không có. Chị không cần vội vàng chối cãi. Bây giờ chị cầu xin tôi về. Một mặt, chị quả thật có lỗi với tôi trong lòng. Nhưng quan trọng hơn là bây giờ chị đã cảm nhận được sự nguy hiểm của Lục Hồng Vật. Chị sợ cậu ta thay thế vị trí của chị. Tương tự, những năm nay chị đối xử với tôi như vậy, căn bản không phải vì tôi là cái gì sao chổi, mà là vì chị cũng sợ tôi thay thế vị trí của chị. Tôi nói đúng không, Lục gia đại tiểu thư? Mau cút đi. Không Tiến, nghe nói gần đây bên Lục Thanh Vân động thái không nhỏ nhỉ? Chẳng qua chỉ là giãy giụa trước khi bỏ mạng mà thôi, chẳng làm nên trò trống gì. Hồng Vật, dự án hoàn thành thế nào rồi? Đã đàm phán xong hết rồi, mọi việc đều thuận lợi. Chỉ là những đối tác cũ của ba mẹ vẫn luôn trì hoãn việc cấp vốn. Vốn của chúng ta hơi thiếu một chút. 10.000 vạn còn chưa đủ sao? Sao có thể chứ? Nhà sản xuất tạm thời nâng giá thành lên, hiện tại còn thiếu 3.000 vạn. 3.000 vạn? Sao lại nhiều thế? Dù sao thì Hồng Vận cũng là lần đầu tiên chủ trì một dự án lớn như vậy, thiếu kinh nghiệm. Nhà sản xuất chính là nhìn trúng điểm này, nên mới thẳng tay chặt chém cậu ta một khoản. Nếu đổi lại là Thanh Vân thì chi phí ít nhất có thể tiết kiệm được một nửa. Con im đi. Vì dự án này, hai nhà Lục Triệu đã dốc cạn hết gia sản. Lúc này cũng không thể moi ra 3.000 vạn được. Ba mẹ, con quen một người bạn tên là Trương Đại Nhĩ. Cậu ấy có thể cho chúng ta vay tiền, nhưng mà phải đem tất cả tài sản của hai nhà Lục Triệu thế chấp cho cậu ấy. Nhưng mà đợi đến khi dự án của chúng ta kết thúc, cậu ấy sẽ lập tức trả lại tài sản cho chúng ta. Thế chấp cá nhân, cái này không được. Ba mẹ, cái này tuyệt đối không được. Ba mẹ, con vừa nhận được một tin tức, nói là Lục Thanh Vân đã nhận được khoản đầu tư từ kinh đô, còn nói muốn một lần đánh bại chúng ta. Cái gì? Nó nằm mơ đi. Hồng Vật, chuyện thế chấp tài sản, mẹ ủng hộ con. Mẹ sẽ gọi điện cho ông ngoại con ngay đây. Lục Thanh Vân, tôi xem lần này anh lấy gì mà đấu với tôi. Lục Hồng Vận này đúng là một thiên tài mà. Dự án 8.000 vạn lại tiêu hết 13.000 vạn, lỗ mất 5.000 vạn rồi. 5.000 vạn? Đâu chỉ có thế. Nghe nói anh ta để gom đủ 3.000 vạn này đã đem tài sản của hai nhà Triệu Lục tất cả thế chấp cho bọn cho vay nặng lãi. Đúng là ngu không thể cứu chữa được nữa rồi. Cứ làm tốt việc của mình là được rồi, đừng bận tâm chuyện người khác. Đi thôi. Buổi họp báo ra mắt sản phẩm đã chuẩn bị xong chưa? Đã chuẩn bị xong rồi. Sáng mai 9 giờ, địa điểm là tầng 1 tòa nhà thời đại. Được. Lần này chúng ta phải một lần chiếm lĩnh thị trường toàn quốc. Tạo nên huy hoàng một lần nữa. Tạo nên huy hoàng một lần nữa. Tạo nên huy hoàng một lần nữa. Dự án của chúng ta thế nào rồi? Cậu cứ yên tâm, máy nghe nhạc cầm tay của chúng ta vẫn còn trong kho. Bọn nhà phân phối kia đã nóng lòng muốn mua rồi.
Không ngoài dự đoán, dự án máy nghe nhạc cầm tay lần này có tôi ở đây sẽ thành công rực rỡ. Đúng vậy. Phải rồi. Còn Lục Thanh Vân thì sao? Sáng mai 9 giờ. Địa điểm chính là tòa nhà thời đại. Được. Vậy chúng ta hẹn lúc 8 giờ nhé. Địa điểm cũng ở tòa nhà thời đại. Tôi sẽ cho Lục Thanh Vân đó xem kết cục của việc chọc giận tôi là gì. Đi thôi. Chào Lục Tổng. Chào Lục Tổng. Chào Lục Tổng. Chào Lục Tổng. Đây chẳng phải là anh trai thân yêu của tôi sao? Buổi họp báo của anh cũng vào hôm nay. Thật là trùng hợp quá. Anh dám đánh tôi? Cậu cứ nhất quyết mặt dày xông lên. Thì sao tôi có thể không chiều lòng cậu được chứ? Em trai ngu ngốc của tôi. Anh cứ để tên nghịch tử này đắc ý một lát. Đợi một lát nữa, mẹ sẽ nghiền nát hoàn toàn dự án của nó. Mẹ nói đúng. Lục Thanh Vân, một lát nữa tôi sẽ cho anh xem một dự án đầu tư hàng ngàn vạn với hàng tồn kho hàng trăm vạn sản phẩm rốt cuộc đáng sợ đến mức nào. Để tôi xem thử. Anh còn tư cách gì mà kiêu ngạo? Đúng là một lũ ếch ngồi đáy giếng. Chỉ bằng các người mà cũng muốn đấu với anh Vân của tôi sao? Lục Hồng Vật, cậu tưởng có ba có mẹ cậu là cậu có thể đối phó được với tôi sao? Tôi nói cho cậu biết, so với tôi, cậu mãi chỉ là cái tên, con nuôi không ra gì. Câm miệng. Lục Thanh Vân, anh chẳng qua chỉ là chó ngáp phải ruồi, có được chút vận may thôi. Những gì anh làm được, tôi cũng làm được y như vậy. Cậu không bước vào giới kinh doanh, thấy tôi như ếch ngồi đáy giếng, ngắm trăng trên trời. Nếu cậu bước vào giới kinh doanh, thấy tôi như con phù du ngắm trời xanh. Cái kiểu làm ăn, thủ đoạn bẩn thỉu của cậu, trong mắt tôi chẳng là cái thá gì cả. Đủ rồi. Thanh Vân, là ba của con, ba cho con cơ hội cuối cùng. Bây giờ quỳ xuống nhận lỗi vẫn còn kịp. Lần này, dự án máy nghe nhạc của Lục gia chúng ta, cùng với sức mạnh của hai nhà Lục và Triệu, hàng tồn kho hàng trăm vạn cái, đầu tư hàng ngàn vạn, chỉ với chút vốn liếng đáng thương của con, ba khuyên con sớm nhận thua đi, kẻo lát nữa lại bị chê cười. Không ngờ ông Lục hào hùng ngày nào vẫn còn khí phách như vậy. Thật là lợi hại quá. Đừng giả vờ nữa, chúng tôi đã điều tra từ lâu rồi. Chỉ với chút vốn liếng đó của con, nhiều nhất cũng chỉ được 1 vạn máy, còn chúng tôi có 100 vạn máy. Khoảng cách như vậy, cậu căn bản không thể thắng được. Tốt, thật là lợi hại quá. Nghe nói Triệu đại tiểu thư để gom đủ 13.000 vạn đó, ngay cả sản nghiệp nhà mẹ đẻ của mình cũng thế chấp hết rồi. Xin mạn phép hỏi một câu, lát nữa nếu thua lỗ, chẳng phải ngay cả nhà mẹ đẻ cũng không còn sao? Toàn nói bậy. Cái tên nghịch tử này sao nói chuyện khiến người ta tức thế nhỉ? Lão tử đây đã tung hoành thương trường mấy chục năm rồi, chưa bao giờ thua cuộc. Hôm nay cũng sẽ không ngoại lệ. Rất tốt. Lát nữa khi các người không còn nhà cửa, tuyệt đối đừng bao giờ quỳ xuống cầu xin tôi. Lục Thanh Vân, bỏ mạng đến nơi rồi mà anh vẫn còn cứng miệng. Đã vậy thì có dám đánh cược với tôi một ván không? Đánh cược với cậu, cậu còn chưa đủ tư cách. Để ba cậu đến thì may ra. Được, ba đánh cược với con. Hôm nay ba sẽ đích thân ra mặt xử lý thằng con bất hiếu này. Cứ lấy dự án hôm nay làm ván cược. Nếu ba thắng, chuyển công ty của con cho Lục gia, và con phải quỳ xuống lại mẹ con cùng với ba mà nhận tội. Thế nếu anh Vân thắng thì thế nào? Các người thắng, các người đúng là dám nghĩ thật đấy. Giả vờ mãi không chán. Hồng Vật, nếu con thắng, ba không chỉ tặng miễn phí 100 vạn máy nghe nhạc cầm tay cho con, mà còn đồng ý ký vào hiệp định cắt đứt quan hệ. Thế nào? Có dám đánh cược không?
Nếu các người tự tìm đường bỏ mạng thì đừng trách tôi vô tình. Hy vọng lát nữa khi các người thua đừng có chối nhé. Ba, mẹ, hai người đừng giận. Xem con dạy dỗ anh ta thế nào. Mẹ tin con. Mọi người đều thấy rồi đấy. Dự án máy nghe nhạc cầm tay của chúng tôi hàng tồn kho dồi dào, tiềm năng vô hạn. Chúng tôi hoàn toàn có thể đáp ứng thị trường toàn quốc. Hy vọng quý vị đại lý đừng bỏ lỡ cơ hội tuyệt vời lần này nhé. Đúng vậy, máy nghe nhạc cầm tay gần đây rất nổi tiếng, nhất định sẽ nổi tiếng khắp cả nước. Lục thiếu gia, tôi muốn 5.000 máy. Tôi muốn 8.000 máy. Được. Sau khi buổi họp báo này kết thúc, chúng ta sẽ ký hợp đồng ngay lập tức. Lục Thanh Vân, anh thấy chưa? Đây chính là mùi vị của thất bại. Đây chính là kết cục khi đối đầu với tôi. Cậu thật sự nghĩ mình thắng rồi sao? Anh đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ mà. Anh nhất định phải bẽ mặt trước công chúng mới chịu sao? Anh tổng cộng chỉ có 1 vạn máy tồn kho, còn tôi vừa mới bán được 28 vạn máy. Anh lấy gì đấu với tôi? Đừng lấy sự ngu dốt của mình làm trò cười được không? Lục Thanh Vân, tôi thật sự không biết anh làm sao dám đánh cược với tôi vậy. Kinh tế và đầu tư của tôi gấp 10 lần của anh. Mối quan hệ của tôi gấp 100 lần của anh. Nếu anh thắng được, tôi sẽ lấy đầu tôi xuống làm bô vệ sinh cho anh. Vậy cậu phải giữ gìn cái bô của tôi cho cẩn thận. Tôi sẽ đến lấy ngay đây. Kính thưa quý vị, tôi là chủ tịch công ty Thanh Vân, Lục Thanh Vân. Tốt. Hai vị này là đối tác của tôi, Trương Kiến Cương, Trương Tâm Từ. Sản phẩm hôm nay tôi muốn giới thiệu gọi là Moving Picture It's Better giúp Audio, viết tắt là MB3. Chờ đã, dự án của anh không phải là máy nghe nhạc cầm tay sao? Tôi nói với cậu là tôi làm máy nghe nhạc cầm tay khi nào? Lục Thanh Vân, anh đừng tưởng anh mang một thứ bỏ đi ra đây là có thể so sánh với máy nghe nhạc cầm tay của tôi. Anh làm vậy chỉ là tự tìm đường bỏ mạng, chỉ bỏ mạng thảm hơn thôi. MB3 là sản phẩm âm nhạc tiên tiến nhất trên toàn thế giới. So với máy nghe nhạc cầm tay, MB3 có kích thước nhỏ hơn, nhiều chức năng hơn, ngoại hình đẹp hơn, chất lượng âm thanh tốt hơn. Hơn nữa, giá thấp hơn tới 1/3. Chủ tịch Vân, anh nói thật sao? Cái thứ MB3 gì đó này thật sự tốt như anh nói sao? Tôi lấy danh dự của tôi và công ty tôi đảm bảo những gì nói ở trên tuyệt đối không phải lời nói dối. Nếu sai, hoàn tiền gấp 10 lần. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Anh ta lừa các người đấy. Trời, sản phẩm tốt thế này, tôi cần gì cái máy nghe nhạc cầm tay kia nữa? Chủ tịch Vân, tôi đặt trước 5 vạn trước. Tôi đến trước đây, tôi muốn 10 vạn trước. Tôi đặt 20 vạn trước. Tôi cũng muốn. Đừng tin anh ta đang lừa các người đấy. Tôi cũng muốn, bán cho tôi muốn 10 vạn trước. Khoan đã, anh muốn làm gì? Sao? Cậu lại vội vàng tháo đầu cậu xuống như vậy, cho tôi dùng làm bô sao? Đừng vội, tôi sẽ không thua đâu. Mọi người nghe đây, công ty của Lục Thanh Vân căn bản không có nhiều hàng như vậy, chỉ có 1 vạn chiếc thôi. Hơn nữa công ty của anh ta thiếu vốn, anh ta không thể nào giao cho các người nhiều hàng như vậy được. Lục Thanh Vân, anh đừng hòng thắng tôi. Tôi sẽ không thua. Bây giờ thì quỳ xuống, dập đầu cho tôi đi. Ai nói với cậu là tôi chỉ có 1 vạn chiếc? Tiếp tục khoác lác đi. Tôi xem đến lúc đó anh không giao được hàng thì anh làm thế nào? Mọi người yên tâm, tháng trước chúng tôi
đã nhận được khoản đầu tư 100.000 vạn. Hiện tại, lượng hàng tồn kho MB3 của chúng tôi có 8.000 vạn chiếc. 100.000 vạn. 100.000 vạn vốn. Sao không nói sớm, Chủ tịch Vân, tôi còn đang chuẩn bị đầu tư cho anh đây này. Tôi lấy trước 10 vạn chiếc MB3. Đúng rồi, Lục thiếu gia. Cái thứ rẻ rách. Máy nghe nhạc cầm tay của cậu, tôi cũng không cần nữa. Dù sao thì hợp đồng của tôi vẫn chưa ký, tôi cũng không cần nữa. Tôi đổi hết sang MB3. Con. Cái thằng nghịch tử. Chúng ta đường đường là hai gia tộc lớn ở Vân Thành, tích lũy trăm năm, sao lại thua bởi thằng nghịch tử như con được? Điều này không thể nào. Điều này không thể nào. Lục Bố Phong, ông đúng là ngoan cố thật đấy. Nói thật lòng, lão ngoan cố mang theo loại tư tưởng phong kiến như ông đây, đáng lẽ ra đã bị thời đại đào thải từ lâu rồi. Mày, cái thằng nghịch tử nhà mày. Nghịch tử. Dù sao đi nữa, ba mẹ cũng là ba mẹ của con dám nói chuyện với ba mẹ như thế, sau này đừng có mở miệng ra là nghịch tử nữa. Chính vì có những người như các người làm ba mẹ mới ép những đứa trẻ vô tội như tôi phải đi vào đường cùng. Kết cục ngày hôm nay đều là do các người tự làm tự chịu. Con đừng tưởng hôm nay con may mắn thắng được hai nhà Triệu Lục là con có thể đánh sập hai đại gia tộc. Con vẫn còn quá non nớt. Con căn bản không hiểu gia tộc hàng đầu như ba mẹ đây có năng lực đến mức nào. Ba con nói đúng đấy. Chỉ cần ba mẹ còn ở đây, dựa vào sản nghiệp và mối quan hệ của ba mẹ, sẽ lập tức Đông Sơn tái khởi. Các người vẫn tự cho mình là đúng như vậy. Chỉ tiếc là các người không còn cơ hội nữa rồi. Đậu phộng nhà các người. Lục Hồng Vận đâu rồi? Bảo nó cút ra đây gặp tôi. Thằng nhóc con còn dám chạy. Tiền của lão tử đâu? Cao đại ca, Trương Tai To nói với tôi, không phải mai mới giao đủ sao? Trương Tai To đúng không? Cậu tự nói với nó đi. Ai nói là đồng ý với cậu rồi? Cậu còn tưởng cậu là thiếu gia Lục ra sao? Trương Tai To, cậu dám lừa tôi? Dừng tay, cậu là ai? Cậu dám đánh con trai tôi? Bà là mẹ của Lục Hồng Vận đúng không? Vậy thì tốt quá. Con trai bà trước đây mượn tôi 3.000 vạn. Đây là bằng chứng. Mau trả tiền đi. Cao đại ca, không phải nói mai sao? Nói nhảm gì thế? Cậu nghĩ lão tử ngu sao? Dự án của cậu hôm nay kết thúc rồi, còn không mau trả tiền đi. Dự án của tôi lỗ hết rồi. Tôi không có tiền trả cho cậu đâu. Cậu nói gì? Hết tiền rồi? Dám hết tiền, lão tử sẽ lấy mạng cậu. Đừng lấy mạng tôi. Sản phẩm của tôi có thể thế chấp cho cậu, trị giá hơn 10.000 vạn đấy. Nói sớm thế không phải tốt hơn sao? Đi theo tôi, đi chuyển hàng. Khoan đã, tôi nghĩ chắc các người quên rồi. Giao kèo vừa nãy là tôi thắng. Bây giờ lô máy nghe nhạc cầm tay đó đều là của tôi. Anh dám đùa giỡn với lão tử, tôi thấy cậu chán sống rồi. Nói, còn không trả tiền? Không trả tiền? Trả. Tôi đưa cả doanh nghiệp của tôi trả lại cho cậu. Đó chỉ là tiền gốc thôi. Còn lại 5.000 vạn tiền lãi nữa. 5.000 vạn. Không phải cậu nói là mượn của bạn bè sao? Sao lại biến thành cho vay nặng lãi rồi? Mẹ, nợ lãi cao thì sao? Trả hết là được mà. Mau chuẩn bị tiền cho con sắp bị lấy mạng rồi. Cậu là súc sinh. Triệu gia và Lục gia đều bị cậu hại thê thảm rồi. Phải rồi, quên chưa nói cho hai người biết, tất cả sản nghiệp của hai nhà Triệu gia và Lục gia bây giờ đều đã là của tôi rồi.
Tôi đánh bỏ mạng cậu, thằng nghịch tử. Im miệng. Mau gom tiền cho tôi. Tôi sắp bị lấy mạng rồi. Cậu là súc sinh. Dám đánh ba cậu. Cậu mới là sao chổi. Bà cũng im miệng đi. Là hai người gọi tôi là sao may mắn. Là hai người nói rằng tôi làm bất cứ chuyện gì, hai người sẽ chống lưng cho tôi. Bây giờ chuyện gì cũng đổ lỗi cho tôi. Tất cả là do hai người đáng đời. Tất cả im miệng hết đi. Người đâu? Giải họ đi. Muốn quỵt nợ của lão tử sao? Không dễ thế đâu. Thanh Vân, con mau giúp mẹ đi. Mẹ đã trách nhầm con rồi. Con mau cứu mẹ đi có được không? Đúng vậy, Thanh Vân. Ba cũng biết mình sai rồi. Con mau cứu Lục gia chúng ta đi. Khi xảy ra chuyện, hai người mới biết tìm đến tôi. Vừa nãy, khi hai người muốn đẩy tôi vào chỗ bỏ mạng, sao lại không biết buông tha cho tôi? Lục Thanh Vân, cho dù trước đây mẹ đối xử không tốt với con cũng là do mẹ mang thai 10 tháng sinh ra. Mạng của con là do mẹ ban cho. Bây giờ lại dám không giúp mẹ. Nói nhỏ nhẹ không được. Bắt đầu dùng đạo đức để ràng buộc rồi sao? Thú vị thật. Quên chưa nói cho hai người biết, ân sinh thành của hai người tôi đã sớm trả lại rồi. Cái gì? Mẹ. Thanh Vân nói tất cả đều là thật. Trước đây, khi hai người ở bệnh viện, Hoa Thần Y là do cậu ấy mời đến. Giải đi hết. Vâng. Thanh Vân. Thanh Vân. Thanh Vân. Thanh Vân. Ba mẹ. Thanh Vân. Thanh Vân, chị xin em. Em cứu ba và mẹ. Em cứu Lục gia đi. Thanh Vân, chị hai cũng xin em. Em có thể không cứu Hồng Vận, nhưng xin em hãy cứu ba mẹ. Họ thật sự biết mình sai rồi. Bây giờ các người mới biết đến cầu xin anh Vân rồi. Hồi đó, khi anh Vân bị người ta ức hiếp, các người lại ở đâu? Nếu các người đã trải qua tất cả những gì tôi đã trải qua, các người sẽ tha thứ không? Anh Vân. Anh Vân. Anh Vân.